Cho dù con ở đâu, trong hoàn cảnh nào, chỉ cần con giữ được sự lương thiện và chân thành, nhân quả cuộc đời ắt sẽ trả lại con những điều tương xứng. Trưởng thành rồi con, đừng phí thời gian hơn thua với người khác, đặt mình thấp xuống thì đã sao? Cuộc đời nên nâng đỡ đừng nhấn chìm, nên bao dung đừng chấp chặt, ích kỷ. Tâm người ra sao con chẳng thể biết được, nhưng lòng con thế nào con là người rõ nhất. Hãy chỉnh chu bản thân mỗi ngày, làm mình tốt hơn hôm qua, còn thị phi thì kệ đi, đừng bận tâm, đừng so sánh. Có khi nào trong những lúc em vui, chợt ngừng lại tiếng cười vì chợt nhớ, lời định nói lại thôi vì vụn vỡ, trong trái tim tựa dao cứa ngàn lần. Có khi nào em bỗng thấy bâng khuâng, khi chợt nhớ về bước chân đã cũ, khi ngang qua một lối về rất nhỏ, khi tình cờ ai đó nhắc tên anh, có khi nào hoàng hôn xuống thật nhanh, cơn mưa chút khi trời vừa xanh thẳm, em chợt nhớ vai áo anh ướt đẫm, nụ cười vui khi đi cạnh một người, nhớ không em, chỉ là một nụ cười, mà day dứt suốt một đời vẫn nhớ, đôi câu thơ ta khắc vào trang vở, cánh phượng hồng ép dở vẫn vẹn nguyên, nhớ không em giọt mưa lạnh ngoài hiên, rơi tí tách gợi về miền dĩ vãng, tiếng vạc kêu triền sông nghe hoang vắng, và vầng trăng khuya lạnh cuối trời xa, sau bao ngày đi qua những bão giông, mình đợi nắng lên tô thắm hồng đôi má, bởi cuộc sống này vốn dĩ là như thế, qua đau thương mới biết quý ngọt ngào, sau bao ngày đi qua những tranh trao, chỉ cần thấy lòng mình bình yên là đủ, tập bỏ buông đi những điều đã cũ, sống cho hôm nay để chọn nghĩa vẹn tình, sau bao ngày đi qua những khoảng lặng thinh, mới hiểu được mình cần gì hơn thua được mất, guồng quay lợi danh cứ vội vàng tất bật, giữ tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến, để an nhiên. Cả cuộc đời chỉ cần hai chữ bình yên, để tất cả muộn phiền trôi về miền dĩ vãng, qua bão giông rồi mình đón ngàn tia nắng, năm tháng đong đầy những hạnh phúc yêu thương, em là gì trong góc nhỏ tim anh, là tất cả hay mong manh sương khói, trả lời thật và đừng nên lừa dối, em hứa là không hờn dỗi anh đâu, ta là gì trong sâu thẳm lòng nhau, còn thiết tha hay nhạt màu thương nhớ, người dưng ư hay tình nhân một thuở. Hay vô tình rồi lỡ bước qua nhau, dấu yêu à anh hãy nói một câu, em chẳng phải tình đầu nhưng là tình cuối, chỉ thế thôi em sẽ không buồn tủi, và cùng anh đi đến cuối con đường, em muốn là người duy nhất anh thương. Một ngày vào đông tháng 12, anh gom kỷ niệm khép lại nhung nhớ, và đường yêu ngập tràn hoa tim vỡ, kể từ đây ta giang dỡ nhịp cầu, níu kéo làm gì cũng khiến trái tim đau, đành chua xót nhìn giọt sầu rơi khẽ. Nhật ký yêu nhau anh đành vội xé, chứ giữ làm gì cũng lặng lẽ quên, rồi mai này ai có nhắc đến em, anh sẽ xem như gọi tên loài hoa đẹp, hoa chưa nở mà nụ vội vàng khép, như chuyện đôi mình chua xót phôi phai, biết tình mình không thể có ngày mai, nên chấp nhận chia hai đường hai ngã, tranh luận thế nào cũng không sao được cả, đúng sai gì ta cũng đã mất nhau, người hãy đi đừng nhìn lại phía sau, anh không khóc dẫu mắt sầu mi ướt, quyến luyến nhau liệu có quay trở ngược, chót vấn vương đành cam chịu đau lòng, nắm tay người ấy em gọi là chồng, có hạnh phúc không làm dâu xứ khác, có nhớ ngày xưa biển chiều mê lạc, ta nắm tay nhau cùng hát, biển tình, duyên số trời anh không thể bước thêm, đành xin nguyện em ấm êm hạnh phúc, mưa ngày xưa gục đầu đau thổn thức, tim úa sầu như chiếc lá đơn côi, cho dù con ở đâu, trong hoàn cảnh nào. Chỉ cần con giữ được sự lương thiện và chân thành, nhân quả cuộc đời ắt sẽ trả lại con những điều tương xứng. Trưởng thành rồi con, đừng phí thời gian hơn thua với người khác, đặt mình thấp xuống thì đã sao? Cuộc đời nên nâng đỡ đừng nhấn chìm, nên bao dung đừng chấp chặt, ích kỷ. Tâm người ra sao con chẳng thể biết được, nhưng lòng con thế nào con là người rõ nhất. Hãy chỉnh chu bản thân mỗi ngày, làm mình tốt hơn hôm qua, còn thị phi thì kệ đi, đừng bận tâm, đừng so sánh. Có khi nào trong những lúc em vui, chợt ngừng lại tiếng cười vì chợt nhớ, lời định nói lại thôi vì vụn vỡ, trong trái tim tựa dao cứa ngàn lần, có khi nào em bỗng thấy bâng khuâng, khi chợt nhớ về bước chân đã cũ, khi ngang qua một lối về rất nhỏ, khi tình cờ ai đó nhắc tên anh, có khi nào hoàng hôn xuống thật nhanh. Cơn mưa chút khi trời vừa xanh thẳm, em chợt nhớ vai áo anh ướt đẫm, nụ cười vui khi đi cạnh một người, nhớ không em, chỉ là một nụ cười, mà day dứt suốt một đời vẫn nhớ, đôi câu thơ ta khắc vào trang vở, cánh phượng hồng ép dở vẫn vẹn nguyên, nhớ không em giọt mưa lạnh ngoài hiên,
rơi tí tách gợi về miền dĩ vãng, tiếng vạc kêu triền sông nghe hoang vắng, và vầng trăng khuya lạnh cuối trời xa, sau bao ngày đi qua những bão giông, mình đợi nắng lên tô thắm hồng đôi má, bởi cuộc sống này vốn dĩ là như thế, qua đau thương mới biết quý ngọt ngào, sau bao ngày đi qua những tranh trao, chỉ cần thấy lòng mình bình yên là đủ, tập bỏ buông đi những điều đã cũ, sống cho hôm nay để chọn nghĩa vẹn tình. Sau bao ngày đi qua những khoảng lặng thinh, mới hiểu được mình cần gì hơn thua được mất, guồng quay lợi danh cứ vội vàng tất bật, giữ tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến, để an nhiên. Cả cuộc đời chỉ cần hai chữ bình yên, để tất cả muộn phiền trôi về miền dĩ vãng, qua bão giông rồi mình đón ngàn tia nắng, năm tháng đong đầy những hạnh phúc yêu thương, em là gì trong góc nhỏ tim anh, là tất cả hay mong manh sương khói. Trả lời thật và đừng nên lừa dối, em hứa là không hờn dỗi anh đâu, ta là gì trong sâu thẳm lòng nhau, còn thiết tha hay nhạt màu thương nhớ, người dưng ư hay tình nhân một thuở, hay vô tình rồi lỡ bước qua nhau, dấu yêu à anh hãy nói một câu, em chẳng phải tình đầu nhưng là tình cuối, chỉ thế thôi em sẽ không buồn tủi, và cùng anh đi đến cuối con đường, em muốn là người duy nhất anh thương, một ngày vào đông tháng 12. Anh gom kỷ niệm khép lại nhung nhớ, và đường yêu ngập tràn hoa tim vỡ, kể từ đây ta giang dỡ nhịp cầu, níu kéo làm gì cũng khiến trái tim đau, đành chua xót nhìn giọt sầu rơi khẽ, nhật ký yêu nhau anh đành vội xé, chứ giữ làm gì cũng lặng lẽ quên, rồi mai này ai có nhắc đến em, anh sẽ xem như gọi tên loài hoa đẹp, hoa chưa nở mà nụ vội vàng khép, như chuyện đôi mình chua xót phôi phai, biết tình mình không thể có ngày mai. Nên chấp nhận chia hai đường hai ngã, tranh luận thế nào cũng không sao được cả, đúng sai gì ta cũng đã mất nhau, người hãy đi đừng nhìn lại phía sau, anh không khóc dẫu mắt sầu mi ướt, quyến luyến nhau liệu có quay trở ngược, chót vấn vương đành cam chịu đau lòng, nắm tay người ấy em gọi là chồng, có hạnh phúc không làm dâu xứ khác, có nhớ ngày xưa biển chiều mê lạc, ta nắm tay nhau cùng hát biển tình, duyên số trời anh không thể bước thêm. Đành xin nguyện em ấm êm hạnh phúc, mưa ngày xưa gục đầu đau thổn thức, tim úa sầu như chiếc lá đơn côi, cho dù con ở đâu, trong hoàn cảnh nào, chỉ cần con giữ được sự lương thiện và chân thành, nhân quả cuộc đời ắt sẽ trả lại con những điều tương xứng. Trưởng thành rồi con, đừng phí thời gian hơn thua với người khác, đặt mình thấp xuống thì đã sao? Cuộc đời nên nâng đỡ đừng nhấn chìm, nên bao dung đừng chấp chặt ích kỷ. Tâm người ra sao con chẳng thể biết được, nhưng lòng con thế nào con là người rõ nhất. Hãy chỉnh chu bản thân mỗi ngày, làm mình tốt hơn hôm qua, còn thị phi thì kệ đi,